Bỏ chân chưa đến, ngồi nghỉ tí nào, ngồi nghỉ tí rồi mình đẩy lên tiếp nào. Ôi mình quá, quay lại giường ngồi nghỉ tí đi, bỏ chân lắm, đi vào giường từ từ rồi mình quá, lên giường đi ca. Ồ ngồi nghỉ đi ra đi, khóc lắm, bỏ chân quá, đi đây ca, mệt quá, lên đây, lên đây. Ờ, mẹ ngồi mẹ nghỉ tí đã. Mẹ nghỉ đi. Mẹ qua. Mẹ chăm đi. Mẹ nghỉ tí đã rồi đến tiếp, mệt lắm. À, con đến nữa. Ừ, con đến đi.
Con chỉ đấn thôi nhá. Đi từ từ thôi nhá. Sao? Đây đây. Em biết đâu, bé em biết lên đây. Rồi. Kể mít. Để mít nằm đây với mẹ. Còn cái bé em mít đi đâu đây? Em bên bên nằm ở cái nhà. Kể em đi. Kể em. Em quên. Em thương. Nằm đây. Ừ. Đi đây. Im lặng. Tí im cho cà với em biết ngủ kìa. Nào đi lên xe nào, bé đi, mẹ la con đi. Ca nữa, ca lên mẹ la để em một mình em đi ở đó ngủ thôi. Đi nào, ca, để em đi xe, em đi ngủ mình đi nào. Đi nào.
Rồi ca ngồi xuống, ca ngồi xuống đây. Ngồi xuống, ngồi hẳn xuống, ngồi hẳn xuống. Rồi. Rồi. Bây giờ bé Diễm đứng lên trên đó nha. Ca ngồi hẳn xuống. Rồi, em biết ở đâu ngủ nha, đi nào. Bye bye em đi, đi thôi. Bye bye. Ừ, ca ngồi hẳn xuống đi. Kìa. Ca. Con không đi chơi à? Thì Diễm con trèo hẳn lên lên đây.